Nè. Ủa nó gì? Ơi nặng són mà. Đây. Có bạn luôn đó. Mak ni kesang mak, thong ah. Oh, thong con. Ya mak. Bán đấy con. Bán đấy mak. Nó, bán mà đấy. Thong luôn á. Hôm nay thôi đi ta. Nhà có thôi ăn cái này không? Hay cuma makan.
mai tôi cho tao ba không lưới tôi có em lại bóc sama kan khổ mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.